Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh bông lan chai được rất là nhiều khán giả yêu cầu, cũng như là có bạn cử trứng không có ăn được trứng thì mình chia sẻ cái bánh này không có cần dùng trứng. Bánh nở vuông cao thơm phức mà dễ làm lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị các nguyên liệu thì các bạn có thể xem thêm trong phần mô tả video. 220g bột mì loại số 8. Bên đây là 30g bột bắp nha, là tương đương 3 muỗng canh lân á. Mình có tiếp 120g đường cát vàng hoặc là đường mía, 240ml nước cốt dừa là khoảng 1 chén vậy nè, thêm một miếng chanh, chút nữa mình sẽ nặn ra khoảng muỗng canh á. Và đây là nửa muỗng cà phê baking soda, 1 muỗng cà phê vung baking powder, chút muối, vani, 1 muỗng canh rượu nho ha, hay là rượu rum cũng được, thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Đây là hai loại bột mình dùng nè, bột mì thấp protein cùng với bột bắp, 120g đường, chút muối, rồi thêm vani vô luôn. Rượu này có sẽ giúp cho nó thơm và cũng như là nó dễ nở. 1 chén nước cốt dừa cho vô luôn, miếng chanh nè, hoặc là 1 muỗng canh giấm cũng được, 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi tất cả mình sẽ khuấy đều ha, cho cái hỗn hợp của mình cái dạng nước nó sẽ tan đường trước, rồi chút nữa mình mới cho bột vô sau, chứ không thôi các bạn không khuấy tan đường khi mà mình cho bột vô là nó dễ lợn cợn lắm, phần bột nó sẽ không có tan đều. Do đây là cái bánh chay mình không có cần dùng trứng, nên là các bạn phải khuấy cho nó tan cái phần đường, cái hỗn hợp nước này phải kỹ một chút. Còn trứng nếu mà có thì các bạn thêm vào thì mình phải đánh bông. Rồi bây giờ mình sẽ rây bột vô ha, 30g bột bắp cho vô hết, rây cho bột của mình nó mịn Tiếp theo là 220g bột mì số 8. Các bạn rây vậy nè, mình trộn trước thì nó dễ mịn lắm, còn các bạn mà không rây mình trộn phần bột nó khó tan. Làm vậy nó dễ tan mà nó mịn cái bánh nữa, cái bánh của mình dễ trộn, cũng như là chút hấp ra nó mềm mịn ngon hơn. Rồi bây giờ mình sẽ khuấy cho nó thật là đều ha. Cái này có bột nở cho nên là bánh của mình nó cũng nở tốt, kết hợp với rượu nho thì nó cũng tăng thêm cái độ nở và nó thơm. Mình có thêm chanh nữa đó, có axit cũng giúp cho bánh của mình nó nở tốt. Khuấy đều sơ qua cái rồi các bạn hãy cho tiếp vô, mình rây thêm một lần nữa cho hết phần bột. Bột nở các bạn cũng cho hết vô luôn ha. Mình dùng ở đây 1 muỗng cà phê vung bột nở cùng với nửa muỗng cà phê lân muối nở, rây tất cả vô chung hết. Bánh này làm thì nó không có khó các bạn, mà không có tốn nhiều thời gian nữa, không có cần phải ủ hoặc là mình đánh bông trứng gì hết trơn mình làm rất là dễ luôn, vừa nhanh nữa. Làm xong khuấy bột xong mình cứ để yên khoảng 10 đến 15 phút là được rồi, thì phần bột của mình nó sẽ nở tốt và nó không có bị chai bánh đâu. Dù là mới làm lần đầu các bạn cũng sẽ thành công luôn. Thì mình thấy cái hỗn hợp bột nó cũng chưa được mịn lắm nếu mà khuấy nhiều quá thì nó cũng chai bánh, nên là mình sẽ lọc trở lại qua cái rây. Bột này nó sẽ hơi đặc nha, đừng có lỏng, có nguyên liệu cùng với chất lỏng vậy là mình thấy nó vừa. Ngoài nước cốt dừa thì các bạn làm bằng sữa tươi không đường cũng ngon nữa. Ở đây mình làm nước cốt dừa cho bánh nó béo, tại vì mình không có dùng trứng nên là mình thích cái độ béo từ nước cốt dừa hơn. Khuấy đều để mình lấy hết cái hỗn hợp bột nha, tại vì ở trong đây nó đã có bột nở sẵn nên mình lấy hết luôn. Để hấp bánh thì mình dùng những cái khuôn nhôm, quét sơn lớp dầu để chống dính cho bánh, rồi bắt lên trên bếp mình hấp nóng nha, đồng thời cũng giúp cho nước nó sôi. Sau khi nước sôi thì các bạn hãy gót bột vô, vậy thì bánh của mình nó sẽ nở giống như là mình hấp bánh bò vậy đó. Khuôn nó nóng, nước nó sôi giúp cho bột nó nở tốt, nó không có bị chai. Bột phải đặc vậy nè. Mình khuấy xong rồi cái mình đi hấp cái khuôn thì cũng khoảng 5 đến 7 phút rồi đó, rồi cái hãy cho nó vô cái khuôn là nó được luôn. Bột nó cũng nở một chút cho nó nghỉ để nó có thời gian nó nở tốt.
Mình gót hết luôn ha, để coi được bao nhiêu cái khuôn bánh. Cho nó đầy dung lên thì các bạn hấp á, nó mới bung cánh. Còn nó lưng quá là nó không bung. Rồi bây giờ mình lấy chanh nè, các bạn dắt nó ra, sau đó thì mình dùng cái mũi nhọn của cây dao á, thấm vào nước chanh. Các bạn gạch hình chữ thập lên trên cái mặt bánh thì chút nữa cái đường chanh này nè, nó sẽ làm cho bánh của mình nó nở tốt. Nó nở lên trên cái mặt vậy luôn á. Rồi bắt lên trên bếp hấp ha. Nước phải sôi và nhớ là mình phải hấp lửa cao. Bánh này thì mình hấp khoảng 15 phút là được. Đủ thời gian thì bánh nó chín rồi. Các bạn mở nắp nhẹ ra ha, tắt bếp luôn. Thấy bánh quá trời hấp dẫn luôn. Cái nào cũng nở y như cái bông vậy đó. Nó bung cánh. Có cái màu vàng nè. Quá trời béo nước cốt dừa luôn các bạn. Thơm quá chừng luôn á. Bánh này có thể để nguội chút xíu ha. Mình lấy ra khỏi khuôn nó sẽ dễ hơn. Cái nào cũng nở hết. Không có cái nào bị chai hết trơn á. Mình làm được 12 cái bánh. Quá trời hấp dẫn các bạn ha. Bánh chay mà không có hề thua bánh mặn luôn á. Không có cần trứng mà bánh vẫn nở tốt. Và thơm ngon, béo nước cốt dừa nè. Mình cho thêm chút xíu rượu nho thì mình thấy nó thơm lắm. Còn nếu mà không có rượu nho thì các bạn bỏ qua cũng không sao ha. Mình cho chanh hoặc là giấm cũng được nữa. Thêm vani thì nó cũng thơm bánh. Đây cái bánh nó nguội rồi thì mình sẽ lấy nó ra dễ dàng, nó không có bị dính khuôn. Rồi cái bánh nó nhẹ tên luôn á các bạn. Cầm nó xốp á, nó không có bị nặng đâu. Cầm rất là nhẹ luôn. Mình dùng cái loại bột mì mà thấp protein thì tăng thêm cái độ xốp ngon cho bánh. Còn ngoài ra các bạn dùng loại bột mì đa dụng cũng được, nhưng mà cái tỷ lệ xốp á, nó sẽ giảm hơn chút xíu nha. Nhẹ lắm. Giống như là mình hấp bánh bò xốp vậy đó, nó nhẹ và nó bông. Bên trong cực kỳ xốp luôn. Bánh không có trứng cho nên là các bạn không có sợ bị tanh mùi trứng đâu. Thơm cái mùi vani, thơm thoang thoảng cái mùi rượu nho nữa. Bánh ăn nó mềm, nó tan ở trong miệng luôn, chứ nó không có bị chai cứng. Độ ngọt là mình thấy vừa ăn nha, kết hợp với độ béo của nước cốt dừa nữa. Ăn cũng giống tựa như là cái bánh bò xốp, nhưng mà nó sẽ mềm hơn bánh bò xốp một chút. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và kênh Alo Trà Vinh 2. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video. Rồi cái bấm vào cái đường link sản phẩm sẽ chuyển sang trang Shopee. Các bạn mua ủng hộ mình nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.